Biết quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ với cả nhà món bánh mít rất mới lạ, ăn cùng với nước cốt dừa. Món bánh này có vị thơm rất đặc trưng của mít chín, kèm với vị béo của nước cốt dừa. Nếu các bạn đã ăn thử một lần thì sẽ nhớ mãi hương vị không quên. Cách làm như thế nào thì mình mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với mình nha. Và đừng quên like, đăng ký kênh để ủng hộ video tiếp theo của mình nhé cả nhà. Với món bánh này mình cần chuẩn bị 300g mít, 20g bột gạo, 140g bột năng cùng với một xíu muối, cuối cùng là một ít dầu ăn. Đầu tiên phần mít này mình đã lấy hột ra rồi, bây giờ mình sẽ đi cắt nhuyễn ra ha. Phần mít đó các bạn có rất là nhiều loại, mình sử dụng loại mít nào cũng được. Các bạn chọn loại mít chín mùi thì mình làm bánh sẽ ngon hơn. Mít thì mình cắt sao cũng được, mình chủ yếu cắt mỏng ra để lát nữa mình bóp cho thấm bột đó các bạn. Phần mít mình đã cắt xong, bây giờ mình sẽ cho vào thau để bắt đầu trộn bột nha. Bây giờ mình sẽ cho 20g bột gạo vào mix luôn, cùng với 140g bột năng. Mình cho bột năng vào một ít, mình bóp cho bột thấm đều rồi mình sẽ cho tiếp ha các bạn. Lúc này mình sẽ dùng tay bóp cho phần bột này thấm đều vào mix. Nếu các bạn thích ăn bánh có độ dai nhiều hơn thì mình khỏi cho thêm bột gạo ha. Trong mix có nước cho nên mình bóp một lúc, nước mật của mix ra thấm đều vào bột. Bột của mình lúc này có màu vàng luôn rồi nè các bạn. Tiếp theo mình sẽ cho phần bột còn lại vào luôn. Mình cũng bóp cho phần bột này thấm vào mix thật đều luôn nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cho vào đây một ít nước, rồi mình cũng trộn đều lên luôn ha. Với phần bột này mình sử dụng khoảng 50ml nước ấm. Rồi mình cũng cho vào đây một ít muối để cho bánh của mình có vị đậm đà. Do mix có độ ngọt sẵn nên mình không cần cho thêm đường. Nếu các bạn nào thích ăn ngọt thì mình có thể cho thêm đường vào ha. Mình cho vào đây một muỗng canh dầu ăn để cho phần bánh của mình thêm mịn mượt hơn. Mix mình đã trộn xong rồi, bây giờ mình chuẩn bị nồi và khuôn để hấp bánh. Trong thời gian đợi nước sôi thì mình đi chuẩn bị khuôn để hấp bánh. Hôm nay thì mình sẽ dùng những chén nhỏ như vậy để hấp. Mình thoa vào chén một ít dầu ăn để khi mình hấp bánh lấy bánh ra sẽ dễ hơn nha các bạn. Nếu các bạn không sử dụng chén nhỏ thì mình có thể dùng một khuôn lớn, hấp xong rồi mình cắt bánh ra. Lúc này nước đã sôi, chúng ta cho những chén nhỏ vào hấp nóng chén trước nha. Khuôn lúc này đã nóng rồi, mình sẽ múc bột cho vào khuôn ha. Trước khi múc bột cho vào khuôn thì chúng ta trộn đều lên rồi mới cho vào nha các bạn. Tùy theo các bạn thích bánh dày hay mỏng mà mình cho vào khuôn. Mình thì thích bánh mỏng nên chén này mình cho khoảng hơn nửa giá. Sau đó mình đậy nắp lại, hấp trong thời gian khoảng 15 phút với lửa vừa. Trên nắp thì mình quấn cái khăn như thế này để hơi nước không động trên nắp và rớt xuống bánh làm bánh của chúng ta bị nhão. Trong thời gian đợi hấp bánh thì mình sẽ đi làm phần nước cốt ăn kèm. Chúng ta cho vào nồi 200ml nước cốt dừa. Tiếp theo mình cho vào 3 muỗng canh đường, cùng với nửa muỗng canh bột gạo và nửa muỗng canh bột bắp. Mình cũng cho vào đây một xíu muối để cho phần nước cốt có thêm vị đậm đà ha. Mình trộn cho bột đều lên rồi mình mới bắt đầu bắt lửa lên nấu nha. Lúc này bột đã tan đều rồi,
mình sẽ bật lửa lên nấu nước cốt với lửa vừa nha các bạn. Mình vừa nấu vừa khuấy đều cho đến khi nước cốt sánh lại thì mình sẽ tắt bếp. Phần nước cốt lúc này đã sánh lại đi, như vậy là được rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ tắt bếp luôn ha. Nước cốt mình đã nấu xong rồi. Bây giờ mình sẽ đi kiểm tra xem phần bánh mình đã chín chưa nha. Sau 15 phút, bánh của chúng ta lúc này đã chín rồi nè các bạn. Bánh trong lại và có màu vàng rất đẹp. Lúc mình mở ra, bánh rất thơm mùi mít luôn. Bây giờ mình sẽ lấy phần bánh này ra để nguội. Tiếp theo như vậy, mình hấp hết phần bánh còn lại. Cách làm bánh mít này thì rất đơn giản. Chỉ cần vài nguyên liệu dễ tìm và thời gian chế biến cũng rất nhanh là bạn có thể làm được dĩa bánh mít ngon lành để chiêu đãi cho cả gia đình rồi. Món bánh này gia đình mình ăn ai cũng khen ngon, nên hôm nay mình chia sẻ cho các bạn cùng thực hiện để chiêu đãi cho gia đình mình nha. Với công thức trên thì mình hấp ra được 10 chén nè các bạn. Bánh bây giờ đã nguội rồi, mình sẽ lấy bánh ra khỏi chén ha. Do có thoa dầu nên bánh mình lấy ra rất dễ luôn nè các bạn. Bánh của mình mềm dẻo, có những sợi mít ửng lên trên, màu vàng rất đẹp mắt luôn nè các bạn. Tiếp theo như vậy, mình sẽ lấy hết phần bánh còn lại ra luôn. Như vậy là mình đã làm xong món bánh mít rồi. Mình sẽ chan phần nước cốt này vào ăn kèm. Mình sẽ cho vào một ít đậu phộng, ăn cho thơm luôn ha. Để mình xé bánh bên trong cho các bạn xem. Bánh là có độ dai vừa phải. Mời cả nhà cùng thưởng thức món bánh mít với mình nha. Món bánh mít làm theo công thức này có vị ngọt vừa phải cùng với độ dai mềm dẻo. Tất cả được hòa quyện với nhau tạo thành một món bánh vô cùng hấp dẫn. Các bạn hãy vào bếp làm thử món bánh này để chiêu đãi cho cả gia đình nha. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Bếp quê miền Tây chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.